Vừa rồi cũng chính là bài hát chủ đề của bộ phim Bánh mì ông Mào. Một lần nữa xin cảm ơn phần trình bày của ca sĩ Nhân trong bài hát này. Và lời đầu tiên cho phép Sam xin được gửi lời chúc sức khỏe và lời chào trân trọng đến nhà tài Coleman Food Mart, tài trợ đồng hành True House và Coleman Fashion, các anh chị em nghệ sĩ và tất cả các anh chị trong ekip sản xuất, đặc biệt là toàn thể các anh chị phóng viên báo đài đã có mặt trong buổi họp báo ngày hôm nay. Các anh chị thân mến, nối tiếp thành công của những bộ phim sitcom, Điền Quân tiếp tục cho ra mắt bộ phim hoàn toàn mới được mang tên Bánh mì ông Mào. Bộ phim nói về nhân vật chính là ông Mào 65 tuổi, chủ tịch công ty bất động sản. Ở một độ tuổi an hưởng tuổi già, ông lại nhớ về giao nghiệp bánh mì của cha mẹ năm xưa và quyết tâm bắt đầu lại, khởi nghiệp với xe bánh mì. Gặp rất nhiều phản ứng bởi nội dung hoàn toàn mới lạ, khai thác chủ đề lập nghiệp ở tuổi U70, cái tuổi mà đáng ra là phải đang hưởng tuổi già, nhiều hơn là đấu đá, kiếm kế sinh nhai. Và ngày hôm nay thì chúng tôi vô cùng phấn khởi khi chính thức thông báo đến quý vị, bộ phim Bánh mì ông Mào sẽ được phát sóng vào lúc 19 giờ 55 phút từ thứ Hai đến thứ Năm trên kênh HTV7 và được phát lại trên kênh YouTube Điền Quân Phim và bắt đầu từ ngày 5 tháng 10 năm 2020. Thưa quý vị, và đến tham dự buổi lễ công bố phát sóng ngày hôm nay, chúng tôi rất vinh dự với sự hiện diện của về ekip sản xuất của bộ phim Bánh mì ông Mào. Xin trân trọng giới thiệu anh Trần Thế Cương, Phó Tổng Giám đốc Công ty Điền Quân, chị Huỳnh Thanh Thanh, Phó Tổng Giám đốc Công ty Điền Quân, chị Võ Kim Thanh, trưởng phòng sản xuất phim, anh Nguyễn Quang Minh, đạo diễn của bộ phim Bánh mì ông Mào, chị Nguyễn Anh Đào, trưởng biên kịch, chị Trần Thị Cẩm Hà, giám sát nội dung. Thưa quý vị, và về phía nhà tài trợ xin trân trọng giới thiệu sự hiện diện của chị Lê Thị Bích Chi, đại diện nhà tài trợ chính Coleman Food Mart, chị Nguyễn Thị Thủy, đại diện đơn vị nhà tài trợ bối cảnh True House, chị Nguyễn Bảo Linh, đại diện nhà tài trợ đồng hành thương hiệu Coleman Fashion. Và về phía nghệ sĩ tham gia, xin trân trọng giới thiệu nghệ sĩ Hoài An, nghệ sĩ ưu tú Mỹ Duyên, bà Bảy diễn viên Cao Đạt, anh Đạt hết hồn quá vậy, quá nhiều ban hâm mộ nữ. Và tiếp theo đó chính là diễn viên Dương Cẩm Linh, diễn viên Quang Tuấn, diễn viên Phương Dừa, ôi trời ơi, diễn viên Lê Minh Thành, diễn viên Hồ Bích Trâm, diễn viên Dê Dê Nhật Hạ, diễn viên Ngô Phương Anh, diễn viên Vũ Ngọc Ánh, diễn viên Nhi Bé Xiên, diễn viên Mẫn Thanh, đó nữa, và diễn viên bé Minh Chiến. Thưa quý vị, và về phía ca sĩ trình bày OST của phim, xin trân trọng giới thiệu ca sĩ Nên, ca sĩ Đông Thắng Lá, và đặc biệt là sự hiện diện của hơn 80 các anh chị phóng viên báo đài đã dành thời gian đến tham dự buổi lễ ngày hôm nay ạ. Một lần nữa xin nhiệt liệt chào đón toàn thể quý anh chị. Qua tiệm bánh mì bên đó đặt mua 100 ổ. Con đặt 100 ổ. 7 giờ rồi, sao còn chưa thấy giao bánh? Đem của cậu tự ăn hết đi. Đã hơi bồn con 100 ổ. Chúng tôi là người cùng phục vụ xin mời cậu. Bất động sản bây giờ chuyển qua bán bánh mì như vậy nè, thiên hạ
thì con đáng không vợ? Anh chào anh, em làm ở công ty được 2 tháng rồi ạ. Em rất là ngưỡng mộ anh Cường luôn. Và bây giờ mới có cơ hội được làm việc. Người đó là ai? Hả? Mẹ không thích ăn bánh mì. Bánh mì của chú Màu chả có gì đặc sắc hết. Anh với mình chỉ là người dạy dỗ thôi. Tôi rất là cô mà. Ông phải làm cái gì mình đó không khác được, anh đổi đi sinh hoạt của gia đình như vậy nữa. Má nói chuyện cả đời mình làm việc với công ty rồi. Bây giờ má muốn làm cái điều má muốn. Chú, sao chú không mặc gì sắp xếp thì mua đó chú. Không có vậy. Thôi đi mua mấy cái số nữa. Lên xe gì ngồi xe sao? Mày biết rồi mày làm với ông chủ à? Tao là tài xế, mày lên xe ngồi đi. Thì đó, tưởng con ông chủ nhìn chú tài xế vậy. Đón xem bộ phim Bắn Bi Ông Bầu được phát sóng vào lúc 19 giờ 55 phút từ thứ 2 đến thứ 5 trên kênh HTV7, bắt đầu từ ngày 5 tháng 10 năm 2020. Comment hớt hàng đồng hành cùng bộ phim Bắn Bi Ông Bầu. Comment hớt hàng đồng hành cùng bộ phim Bắn Bi Ông Bầu. Có behind the scene không? Thưa quý vị, vừa rồi là một vài hình ảnh hết sức hấp dẫn về bộ phim Bánh Mì Ông Màu. Qua đó thì có lẽ là chúng ta cũng thấy được đây là những hình ảnh rất là chỉnh chu, rất là đẹp, những thước phim vô cùng kịch tính, hài hước mà vẫn pha lẫn những giây phút vô cùng cảm động, đúng không ạ? Và để hiểu rõ hơn về bộ phim thì chúng ta sẽ cùng lắng nghe những chia sẻ đến từ nhà sản xuất của bộ phim. Xin trân trọng kính mời anh Trần Thế Khương, Phó Tổng Giám đốc Công ty Điền Quân và đạo diễn Nguyễn Quang Minh sẽ cùng tiến lên sân khấu để có đôi lời chia sẻ. Sư phụ đệ tử. Không. Dạ, xin chào anh Điền, chào anh Minh, chào các anh chị nghệ sĩ và các anh chị phóng viên báo đài. Dạ, cảm ơn các anh chị đã dành chút ít thời gian để tham dự cái buổi ra mắt cái phim Bánh Mì Ông Màu hôm nay. Phim Bánh Mì này thì tôi vừa thì phụ trách khâu sản xuất, còn cái khâu nội dung đạo diễn thì do anh Minh nắm chính. Thôi nhường lời cho anh Minh để anh chia sẻ một xíu về cái cảm xúc, cảm nghĩ của anh về cái phim này, rồi người cũng sẽ chia sẻ một xíu về sản xuất. Dạ, anh Minh ạ. Trước tiên xin cảm ơn ban giám đốc công ty Điền Quân, cảm ơn anh chủ tịch Clement đã tin tưởng giao cho mình làm bộ phim này, và cảm ơn tất cả các quý vị báo đài đã đến đây, toàn thể ekip đoàn phim và anh em nghệ sĩ có mặt đây. Thực ra từ đầu tiên gặp anh Điền, đây là ý tưởng từ anh Điền. Anh nói lên một một chủ tịch mà đang thành công ở trên sự nghiệp thì bỏ ngang với bánh mì. Đây là ý tưởng của Điền mà được ban kịch Điền Quân viết thành kịch bản và giao nhiệm vụ này cho Minh Tuấn làm bộ phim này thì có lên Điền. Bộ phim thông qua bộ phim để nói lên thông điệp là khi làm việc thì dù ở lứa tuổi nào chúng ta cũng không gọi là buồn, và có nghĩa là khi đam mê và mình phấn đấu ý chí sẽ thành công. Đây là thông điệp chính của bộ phim, và quý khán giả cũng đã được xem một số cảnh quay mối quan hệ trong gia đình ông Màu. Ở trong gia đình ông Màu thì có gần những đứa con, thì cái thông điệp thứ hai là sự yêu thương, tình yêu. Tình yêu thì không phân biệt giai cấp hay đẳng cấp. Trong đây thể hiện qua ba người con của ông Màu. Trong những hoàn cảnh, những cái éo le trong tình yêu, mọi người đều phải vượt qua để đến với nhau chứ không phân biệt giàu nghèo. Đây là cái thông điệp thứ hai của phim Bánh Mì Ông Màu. Thì còn những cái
sự cố, cản trở, trắc trở hay là những diễn biến của phim thì quý khán giả đón xem ở ngày 5 tháng 10 sắp tới. Một miếng thôi, một miếng nhiều quá. Lộ. Khán giả phải để cho khán giả chờ đợi đúng không ạ? Nhiều lắm ha. Dạ thì dạ xin thưa các anh chị thì như các anh chị cũng đã biết thì Điền Quân cũng đã từng tham sản xuất những cái bộ phim sitcom rất là nổi tiếng thu hút khán giả, ví dụ như là Gia đình số 1. Dạ. Tuy nhiên thì chúng tôi thấy thì dù nó có thành công cỡ nào đi nữa thì những bộ phim đó thì cũng là những bộ phim giống như là mình truyền lại lại. Thì còn về là một nhà sản xuất thì phía nhà sản xuất chúng tôi thì mong muốn tạo ra được những cái bộ phim mà do chính cái đội ngũ biên kịch của mình viết. Thì hiện tại thì chúng tôi đang có một cái ý tưởng tốt từ anh Coleman, với lại chúng tôi có một cái đội ngũ biên kịch cũng rất là đông. Thì chúng tôi mong muốn là tạo cái bộ phim này thành một cái giống như là bộ phim, một sản phẩm mà mang thương hiệu của công ty, cũng như là một sản phẩm mà nó trong nước vậy đó, để mà tạo cái tiếng vang cho cái phim của Việt Nam của mình. Thì cái phim này thì thật ra từ lúc mà xây dựng ý tưởng rồi xây dựng kịch bản cho tới ghi hình thì cũng như bà con cô bác cũng anh chị cũng biết là năm nay là mình đang trong cái năm mà nó xảy ra cái vấn đề dịch bệnh, thì lúc mà phim ghi hình thì nó cũng rất là khó khăn hả mình. Phương Dường cũng có tham gia một cái vai diễn nhỏ nhỏ trong cái phim này. Thì cái lúc ghi hình đó thì nó lúc mà dịch bệnh nó trở lại thì lúc đó thì bối cảnh rồi diễn viên này thì tất cả rất là khó khăn. Tuy nhiên thì với sự cố gắng của phía công ty, cố gắng của anh em ekip, rồi cố gắng của các bạn diễn viên thì xuống dưới mấy cái quầy ở dưới nó ồn quá. Xuống dưới cà phê dạ. Chỗ nào nó ồn ghi quá. hình khoảng 3 tháng, chỉ còn 1 tháng nữa, còn khoảng 20 tập nữa là sẽ xong phim. Dạ. Thì phim sẽ lên sóng vào ngày 5 tháng 10 này. Hy vọng là đây là một cái sản phẩm coi như là sự đầu tư rồi sự công sức cố gắng của tất cả các anh chị em nghệ sĩ. Hy vọng là quý khán giả sẽ đón xem, ủng hộ cho phim và tạo cái động lực cho chúng tôi để sắp tới chúng tôi sẽ tạo ra những cái bộ phim mà nó sẽ hấp dẫn hơn nữa, hay hơn nữa, nó mang cái thương hiệu của công ty và mang cái thương hiệu phim Việt Nam để cho phim của mình càng ngày càng chất lượng, càng thu hút khán giả hơn. Thì tôi vừa với lại anh mình muốn chia sẻ một xíu về phim như vậy, cũng cảm ơn, nói chung là cảm ơn tất cả mọi người. Cũng lâu rồi mình mới có một cái buổi họp báo nó mang cái không khí rất là vui vẻ, rất là nhộn nhịp và mọi người rất là háo hức chờ đợi cái phim. Theo thông tin từ anh Minh Mấm rồi các anh chị diễn viên thì nói chung là đã đọc kịch bản không là thấy là rất là hay rồi đó, còn gì phim là hay hơn nữa và coi phim là chắc còn dữ hơn nữa ha. Đó. Thì mọi người chắc là đợi tới ngày 5 tháng 10 ha, mà bà con bác xem coi xem trên TV rồi mình xem trên kênh của Điền Quân Phim thì bà con cô bác cũng có thể góp ý cho ekip. Bây giờ là còn 20 tập cuối, mình có thể thay đổi được cái kết cục theo cái ý của khán giả được ha. Vậy nói chung làm phim bây giờ làm phim phục vụ khán giả thì khán giả không muốn xem sao mình làm vậy hả? Dạ. Nói vậy coi mà nói mà mình vừa mà diễn đừng bỏ luôn. Dạ. Chia sẻ một xíu thôi ha. Dạ còn một lát thì anh em ekip cũng các diễn viên sẽ lên chia sẻ đến quý vị khán giả, các anh chị báo chí những cái thông tin về phim. Dạ xin cảm ơn anh rất nhiều, cảm ơn ekip, cảm ơn các chị phim của đài. Dạ cảm ơn những chia sẻ từ hai anh ạ. Xin trân trọng cảm ơn ạ. Dạ. Thưa quý vị, nhân sự kiện này thì chúng tôi muốn gửi lời cảm ơn chân thành đến đơn vị tài trợ đã giúp chúng tôi hoàn thành bộ phim. Xin kính mời các đơn vị tài trợ sau bước lên sân khấu để nhận món quà tri ân đến từ ekip. Xin mời đại diện nhà tài trợ chính Coleman Food Mart, chị Lê Thị Bích Chi. Xin mời đại diện đơn vị nhà tài trợ đồng hành Coleman Fashion, chị Nguyễn Bảo Linh. Và cũng xin chân thành cảm ơn đơn vị tài trợ bối cảnh Chu Hào Kim Sơn, chị Nguyễn Thị Thủy. Ngày hôm nay thì do lý do cá nhân cho nên là chị Thủy cũng như là đơn vị không đến đây được, nhưng mà chúng tôi cũng xin gửi lời tri ân đến nhà tài trợ ạ.
Và sau đây thì xin mời chị Võ Kim Thanh sẽ lên trao những phần quà tri ân gửi đến các nhà tài trợ. Giờ xin mời hai đơn vị tài trợ sẽ cùng gắn lại sân khấu để chúng ta sẽ chụp một tấm hình lưu niệm cũng là để gửi lời cảm ơn và những món quà tri ân gửi đến các anh chị em diễn viên những tháng ngày qua đã hết mình với bộ phim trong thời kỳ vô cùng khó khăn này. Thì Sam xin phép được mời các anh chị sẽ tiến lên sân khấu ạ. Và đầu tiên thì xin trân trọng kính mời đạo diễn Nguyễn Quang Minh, nghệ sĩ Hoài An, diễn viên Tô Minh Đạt, diễn viên Dương Cẩm Linh, diễn viên Quang Tuấn, diễn viên Khương Dừa, diễn viên Nhí Bé Xin, diễn viên Thế Dê Nhật Hạ. Xin mời mình sẽ qua như đây trước dạ. Thanh lên phải không? Ai lên trao gì vậy? Chắc phải Thanh lên cho lẹ. Dạ. Và xin mời anh Đỗ Văn Vũ Điền ạ. Xin mời anh đại diện cho nhà sản xuất mình sẽ gửi những món quà tri ân gửi đến cho các anh chị em diễn viên được không ạ? Anh nhớ rồi, ok rồi. Đưa đúng người luôn. Đây Hoài An. Hoài An nha, Dương Cẩm Linh. Ok, trời đẹp quá. Quá đẹp. Đạt đâu? Ô. Dạ, cảm ơn anh chị. Cảm ơn con. Dạ. May quá rồi. Cũng lấy luôn hả? Này con. Dạ, xin mời các anh chị cùng nắm tại sân khấu để chúng ta sẽ chụp một tấm hình lưu niệm. Yeah rồi. Yeah nha, yeah chứ không phải yeah. Cảm ơn Tuấn nha. Ok. Rồi. Sẽ chụp một tấm hình lưu niệm nha. Anh đứng đây được rồi. Dạ vâng ạ, cảm ơn các anh chị ạ. Và tiếp theo thì xin trân trọng kính mời nghệ sĩ nghệ sĩ ưu tú Mỹ Duyên, diễn viên Lê Minh Thành, diễn viên Hồ Bích Trâm, diễn viên Ngô Phương Anh, diễn viên Vũ Ngọc Ánh. Xin mời Anh Phát luôn. Anh đưa luôn cho rồi. Và xin mời bé Minh Chiến. Ủa sao có Hùng Thuận? Không mời bé Minh Chiến nha. Và xin mời chị Huỳnh. Đây Ngô Phương Anh là anh nhớ rồi. Ok. Vũ Ngọc Anh. Rồi cảm ơn em. Đến các anh chị em diễn viên ạ. Chắc trao tặng rồi lát đổi xong lại. Ủa sao vậy? Cứ lấy anh đi. Ủa? Lấy không đúng tên hả? Dạ chắc để đổi sau đi. Lát đổi sau hả? Đây nè, cái nào đúng rồi, có đúng rồi đưa đúng không đi. Để mình nè, đủ nè. Dạ đó chị bị Hồ Bích Trâm đi kiếm. Rồi lên mình đó. Rồi, đứng vô. Trời, lâu quá mới gặp rồi. Dạ, chúng ta sẽ cùng chụp một tấm hình lưu niệm ạ. 1, 2, 3, cheese. Rồi, cảm ơn cả nhà nha. Và sẵn đây em mời anh Đỗ Văn Vũ Điền mình nắng lại sân khấu chút xíu được không anh? Anh chị. Tại vì hồi nãy em có nghe từ anh Minh Ngúm là ý tưởng ban đầu là từ anh, và bộ phim này là cũng lấy cảm hứng từ một nhân vật ở ngoài đời nữa. Ông Màu ở ngoài đời có thật ra thì em muốn nghe một chút chia sẻ từ anh được không ạ? Hôm nay là quyết tâm là trốn không có phát biểu rồi, tại vì trong kịch bản không có mà em mời lên. Tại anh Minh đó nha anh Minh. Lát nữa mình khỏi quay cái clip YouTube kia luôn á. Và thật ra thì nếu mà không có kêu mình lên thì mình cũng lên thôi. Tại vì thật sự lâu lắm rồi mới được gặp lại anh em báo chí.
nhớ quá, gần năm, hơn năm rồi mới gặp lại. Nhớ lắm luôn, cho nên là hôm bữa mới nói với Đỗ Phi ơi chắc là phải tổ chức một cái buổi nào đó để gặp gỡ. Thì may quá có cái ra mắt bộ phim Bánh mì ông Màu. Thôi thì cũng là cái dịp để anh em mình gặp nhau. Còn anh em báo chí thì thật sự phải nói một cái từ là rất là yêu thương Điền Quân và rất là yêu thương Colorman. Nói chung là thập diện mai phục nhưng mà anh em vẫn lúc nào cũng thương yêu Điền Quân hết. Cái tình cảm đó thì thật sự là rất là quý. Không phải là có họp báo, có tổ chức mấy cái lễ mà gặp mặt gỡ gì thì gặp gỡ như vậy thì các anh em mới đưa tin. Ra cái series nào mới, ngay cả cái tiếng rao cũng không có cái gì hết, cũng anh em cũng đưa tin, quý lắm luôn. Thực sự cái năm nay là một cái năm mà phải nói nó khốc liệt. Điền Quân có xuất sắc cách mấy đi nữa thì cũng giờ này còn đứng đây còn sống sót, mà sống sót đầy đủ luôn á. Anh em là coi như 700 mấy chục con người là chưa có cắt giảm một ai, chưa có cắt giảm đồng lương nào cho tới giờ phút này, thì thật sự là nó là một cái nỗ lực mà kinh khủng. Còn với một số anh em mà mình có thiếu sót thì cũng xin thay mặt cho lãnh đạo Điền Quân rồi tất cả các gì ban kế toán, tài chính gì đó hay nợ nần rồi này kia thì thôi thì Colorman đứng đây rồi thành thật là nhận lỗi. Nhưng mà cuộc sống mà đôi lúc nó phải có những cái thời khắc như vậy mà mới biết là bạn hiền, khó khăn mới biết bạn hiền, đúng không ạ? Hôm nay thì cảm ơn tất cả anh em báo chí. Trước mắt là anh em báo chí, còn anh em nghệ sĩ thì thôi khỏi nói rồi, lúc nào cũng đồng hành hết. Và hôm nay thì thật sự rất là cảm động, không biết nói gì hết. Còn nói về ý tưởng cái bộ phim này thì thật ra là mình hoàn toàn không có liên quan gì tới mình hết. Một số bạn nghĩ là ông Màu là tại mình khoái cái tên ông Màu thôi. Thì mình nghĩ ra vậy thôi, chứ còn lúc mà nghĩ ra cái câu chuyện này các bạn thấy là hoàn toàn không có liên quan gì tới mình luôn. Mà là cái ý tưởng mà khởi xướng bộ phim này là vì mình rất là thần tượng cái ông mà chủ của ông Sandler. Ông Sandler là chủ của KFC. Mình cũng không hiểu tại sao mà ổng 65 tuổi mà trước ổng chuẩn bị ổng tự tử rồi mà ổng vẫn cuối cùng ổng vẫn quyết tâm khởi nghiệp và ổng thành công. Thì mỗi lần mình đọc một cái câu chuyện hay vậy mình hay ngồi suy gẫm lắm. Và đương nhiên là mình cảm hứng là từ ông đó, nhưng mà ông đó là ổng, cái khởi nghiệp của ổng là ở cái độ tuổi mà thất thập cổ lai hy, mình không ai nghĩ là sẽ chiến đấu được và thành công, là cái thứ nhất. Cái thứ hai nữa là nhưng cái khác biệt ở chỗ là ổng là cũng zero, không đồng. Còn cái câu chuyện của mình nghĩ nó sẽ rất là độc đáo ở chỗ là ở đỉnh cao thành công, ở đỉnh cao của danh vọng, tiền tài, của cải rồi mà dám đi xuống ngược trở lại để làm một câu chuyện khởi nghiệp, thì đương nhiên nó phải có một cái động lực gì ghê gớm lắm. Và cuối cùng người ta dám hy sinh. Cái quan trọng nhất là trong cuộc sống mà mình đang có hết tất cả mọi thứ, mình dám buông bỏ hết để mình bắt đầu làm lại từ đầu, không dễ chút xíu nào. Và thật sự là trong cái thời điểm này cá nhân mình thấy nó phê lắm luôn. Và mình đã từng hình dung là có lúc nào mà Điền Quân xong rồi giải tán không ta? Có những lúc như vậy. Và nếu như vậy mình có dám làm lại từ đầu không? Dạ hôm xưa với các bạn là chuyện nhỏ luôn. Tại vì mình nghĩ ra được câu chuyện này thì với mình là mình nghĩ tất cả mọi thứ sau cái đại dịch vừa rồi là chúng ta thấy nó không có cái gì là chắc chắn hết. Cũng không biết ngày mai mình sao, rồi không biết sau trận dịch này nó còn trận gì nữa không. Vậy thì cái điều quan trọng nhất là cái thông điệp mà nó sâu hơn nữa đó anh Minh, là tất cả mọi thứ đều có thể trở về zero. Vậy thì liệu các bạn có dám đứng lên từ zero, giống như đứng lên từ ground zero, giống như cái sự kiện 11 tháng 9, tất cả mọi thứ trở về không hết, thì chúng ta sẽ như thế nào? Và cho dù là ở độ tuổi nào chúng ta trở về zero thì chúng ta cũng có thể bắt đầu làm lại và thành công. Dạ, nó sâu hơn một xíu nữa. Thì còn câu chuyện nó không có liên quan gì tới mình hết. Ông này làm bất động sản, còn mình thì làm truyền thông giải trí, đâu có giàu ở bất động sản được. Thì thôi chắc mình cũng cố gắng hy vọng bán nước tương nước mắm, rồi tới một lúc nào đó mình chuyển qua mình làm bất động sản. Thì giờ anh em đang ủng hộ mình mua nước tương nước mắm này, ráng mua nhiều giùm nha. Đó, Food Mart. Ráng ủng hộ cho cái Food Mart. Nãy mắc cười quá, đứng ở dưới mà ngồi nghe gì tài trợ Colorman Food Mart rồi xong Colorman Fashion. Thật ra các anh chị bên báo chí cũng hay hỏi mình, ủa sao anh tham quá làm tùm lum vậy? Nói thiệt, không làm tùm lum chắc giờ này là coi như là tắt thở rồi. Đó, nói thật sự là vậy luôn, nhờ bán từng chai nước mắm, bán từng chai nước tương mà giờ này mới có cái bộ phim, chứ không là đứt luôn.
Cũng hy vọng rằng là sau cái bộ phim này thì nếu như không có ai tài trợ thì tiếp tục là nước mắm nước tương mình, lúa gạo, đang chuẩn bị ra lúa gạo luôn. Dạ thôi thì cảm ơn tất cả, rất là quý, và hy vọng rằng là thôi cùng nhau chúng ta vượt qua khó khăn. Điền Quân mãi mãi vẫn là một cái thương hiệu về nội dung và giải trí hàng đầu, chưa bao giờ mình quên chuyện đó. Và nhưng mà cái hướng đi thì bắt đầu mình muốn nó có những cái hướng đi khác. Bây giờ tất cả mọi người bu vô làm rap, làm này nọ này kia, mấy cái giải trí tự mình hết hứng rồi, giờ thích làm truyền hình thực tế rồi đó. Sắp tới sẽ có rất nhiều cái show truyền hình thực tế kiểu như Tiếng Rao, rồi show diễn cuộc đời vân vân, mà những cái bộ phim mà hạnh phúc nhất là sản phẩm của người Việt mình, và tất cả anh em chúng ta cùng nhau làm, cùng nhau phát triển, rồi cùng nhau góp ý, sửa tới sửa lui, tất cả cái đó là rất là quý. Và nãy Khương vừa có chia sẻ nữa là hy vọng rằng khán giả hãy viết tiếp 20 câu chuyện, 20 tập cuối cùng. Lúc đầu tính sản xuất 60 tập thôi, nhưng mà sau đó là cái anh em bên đạo diễn rồi biên kịch nói thôi ráng sản xuất 80 tập đi anh, có gì 20 tập kia giao cho bà con cô bác vậy đó, khán giả viết tiếp. Và truyền hình bây giờ mình nghĩ là bước tới một bước nữa là nó phải tương tác với xã hội, và xã hội muốn cái gì, khán giả muốn gì là mình phải nghe cái đó, tại vì thật sự mọi thứ nó là xu hướng, là đương đại, chứ không phải là nó chỉ một chiều. Thì dạ này chắc có mấy lời vậy, tại nói hồi nói hoài luôn không được. Dạ xin cảm ơn tất cả. Dạ cảm ơn chia sẻ đến từ Đỗ Văn Vũ Hiền ạ. Xin trân trọng cảm ơn anh. Thưa quý vị, và ngay bây giờ thì chúng ta sẽ cùng thưởng thức một tiết mục mang tên Gánh nặng đời cha với phần trình bày của ca sĩ Long Nón Lá. Xin mời quý vị. Xin mời các anh chị ạ. Cảm ơn, xin chào tạm biệt quý vị các bạn nhé. Mọi người nhớ đón xem Bánh mì ông Màu. Quý anh chị phóng viên báo đài ạ. Được phát sóng tập đầu tiên vào ngày 5 tháng 10 năm 2020 trên HTV7. Dạ, em xin mời chị. Thứ hai đến thứ năm hàng tuần vào lúc 19 giờ 55 phút. Dạ, xin chào tạm biệt quý vị các bạn. Xin chia sẻ xíu là hôm nay là cái phim Bánh mì ông Màu là nghệ sĩ Thanh Nam là vai chính. Tuy nhiên là anh có một số cái lý do nên anh không có tham dự được. Dạ.